Ngoài còn chín nơi nữa ha. Thơm quá. Đợi lên đó. Lá miệng một cái núi nhỏ quá phải bỏ. Đó. Đó. Bỏ cái gì ạ cô? Nhưng nó vẫn nổi. Rồi, đây rồi.
đi được. Tại ní thì này nhìn rất là ngon này. Hôm nay mà kho với cả lăng nhất nắp. Mạ, chị chào mọi người đi Mạ. Thôi. Tôi vẹt. Tôi lên tivi thì vẹt. Sao đi xịu quá ngon rồi. Tôi thiệt lâu và cái miếng nó hơi mềm, cái cả nó hơi mềm nó mới ngon. Đây là à? Để chớ sữa cho nó đỏ hoa cái nào nó đấy. Cái cả nó như chồng sống đi. Cái nó sống được. Hôm nay giờ nó sống. Ngon nhất. Xanh như con cả nó đường cái xanh xanh chứ mà. Ngon cái loại cá như là nó rửa. Cả thua. Cá lục xương, cá bông. Ui ngon. Em thơm nhé. Có ăn được món thử mà. Thầm môn chưa? Muốn gì gặp chơi chua à? Bánh nhân chua này mình ngon nữa. Cứ nhiều lần quá, nhiều lần quá. Nhưng mà mặn. Gió muốn bữa con gặp mũi nhiều lắm. Không còn miệng nước nữa. Sắp được rồi, nước chỉ cho nhiều. Con hấp miệng nước đi. Rồi, hấp đi. Xong rồi đó, đặt xuống hút da này. Rồi múc đấy. Ui ngon quá. Nhấc lên đây. Trông là hương vị gì đây. Sao mà bốc ra rồi. Khói bốc lên nghi ngủ. Đủ chất hương vị cả mẹ kho rồi đấy. Mà làm cái mùi ngon quá. Khó quá. Kho là ít nước sắp nhưng nó mới ngon, còn nhiều nước quá nó ngon không nhớ. Thứ nữa ngày này hay có mặn nữa mới này. Khó hơi Sơ sơ thôi. Đi tắm đi. Sao? Ngon lên. Trộn mẹ đậu luôn. Từ đến ngoài xuống
không mà. Ngon. Dạ. Ừ. Muốn đậu. Lạc lạc là mua ngon. Tôi phải bánh đậu lắm. Bằng Không. Răng lắm. Anh ăn tương lai đi. Ăn vô chút táo rồi. Trời ơi. Ừ. Còn người đến đây mình được được. Bả cái màu được được thì đó không bao giờ cái ngon.